sống về một mẫu tàu cá của Bình Định, đặc trưng của cái vùng Bình Định cho quý anh em mình xem. Thì dù đi khai thác ở bất cứ những cái vùng miền nào, từ cánh Nam hay cánh Bắc, từ vùng khơi hay vùng lộng, thì chúng ta cũng dễ dàng nhận ra được cái bóng dáng của những cái con tàu Bình Định được trải dài cái độ phủ của tất cả các cái tỉnh thành dọc theo cái vùng biển Việt Nam của chúng ta luôn. Đâu đâu cũng thấy thấp thoáng của bóng dáng con tàu Bình Định hết. Thì nếu mà so về các tỉnh thành trong cả nước thì theo mà cái sự cảm nhận của từ Bình thì chắc có lẽ là tỉnh Bình Định là một cái tỉnh mà có nhiều cái lượng ghe tàu mà phủ đều tất cả các cái vùng khai thác ở Việt Nam của chúng ta nhiều nhất luôn cả nước ha. Thì cái mẫu tàu cá mà Bình đang quay đây là mẫu tàu cá của 37 Đông, dài tầm hơn 23 m, ở Xuân Thạnh, Phú Mỹ, Bình Định. Xin mời anh em tiếp tục xem video và đánh giá cùng với Bình về cái mẫu tàu cá mà Bình đang quay cho anh em mình xem. Một mẫu tàu cá rất là đặc trưng. Đây được gọi là đội mạnh ở trong nghề lưới quay ở Bình Định nha anh em. Mời anh em vô xem mẫu tàu cá của 37 Đông, bình luận và đánh giá cùng Bình về một cái mẫu tàu cá rất là đặc trưng của cái vùng Bình Định ha. Tàu cá dài tầm 23 m hoặc là 23 m hơn gì đó. Mặt ghe mở rất là đẹp và căng. Bình quay ở cái phần dây mũi trước rõ ràng chi tiết cho anh em mình xem. Zoom lại gần thấy cả các cái đường hồ vô be luôn cho anh em mình xem. Bình Định 92237 TS. Đây cũng là một trong những cái ngư dân mà làm biển rất là hiệu quả ở tỉnh Bình Định. Thì những anh em làm biển mà làm cái nghề lưới quay thì chắc hẳn sẽ biết tới tàu cá của 37 Đông khi Bình quay lên cái clip này. Rất là dễ dàng nhận ra. Còn một số anh em nào không làm biển hoặc đam mê về biển thì vô xem chơi, xem những cái mẫu tàu đặc trưng. Đam mê tàu thuyền thì vô xem những cái mẫu tàu đặc trưng của tàu cá Bình Định. Đây, cái thúng treo sau lái là cái nét truyền thống đặc trưng của tàu cá 37 Đông luôn. Thúng có cột sẵn cái dầm quấy luôn. Mặt ghe, mũi ghe thì mở hơi lao lao nhưng mà mở rất là căng ha. Chiếc này chắc mở tầm phải 7 m hơn. Ở các cái mẫu ghe của Bình Định á, khi mà chạy ở cái tầm xa thì đa phần chúng ta thấy cái chiều dài, ít thấy cái phần ván ghe, cái vóc dáng của con ghe. Nhưng mà khi lại gần, anh em lại gần là thấy cái mặt ghe của cái mẫu ghe Bình Định là nhìn nó hầm hố, dễ sợ chứ ghe. Ghe rất là dài anh em, chắc dài tầm 23 m hơn. Đóng cái phần cabin trục ra sau, cho nên là thấy cái phần mà từ cái bon thuyền đổ tới trước mũi thì rất là rộng ha. Đa phần cái nghề lưới quay thì anh em làm lưới chiếm cái diện tích ở phần bon tàu rất là nhiều, cho nên là những cái con tàu cá mà đóng cái phần từ khu vực cảo mà đi về tới cái phần dây mũi mà rộng rãi á, nó dài á, thì anh em làm việc nó tốt hơn, hiệu quả hơn. Bình quay cả cái phần mà phía bên lái và phía bên đốc hẳn luôn cho anh em xem, cho nó cân đối chiếc ghe cho anh em xem. Ở phía bên này thì anh em nhìn thấy cái thớ mũi của chiếc ghe nó khỏe lao lao ha. Mẫu Bình Định thì nó rất là nhiều cái mẫu, cũng là cái tỉnh Bình Định nhưng mà nó ra nhiều cái vóc dáng khác nhau. Ở đây ghe của 37 Đông thì anh mở mũi hơi lao lao, nhưng mà cái mặt ghe anh em thấy
nó căng mà nó căng sưng má lên luôn anh em, rất đẹp ha. Một số anh em ở Vĩnh Lợi thì đa phần mấy anh mở cái mũi sóc cái xỏ nó hơi đứng hơn, phần quai mũi nó đứng hơn, ít khi mở cái mặt lao. Tuy nhiên những cái thớ tàu mở mặt lao này thì ở mẫu tàu của 37 Đông thì mình thấy mở cái mặt lao rất là đẹp, cân đối ghe rất là đẹp luôn. Vô hai con viền cái mặt nó lớn, nhìn nó rất là cứng chiếc ghe ha, đẹp, quá đẹp luôn. Mấy chiếc này thì vừa khai thác ở dưới cái vùng Ca Trĩ Vũng Tàu lên ha, thì đa phần tàu cá Bình Định và mấy cái đội mạnh mạnh thì khai thác ở vùng Ca Trĩ cũng rất là đạt. Ví dụ như đòn của nhà Tèo Hậu nè, đòn của nhà Tư Lâm nè, đòn của Bảy Hùng nè, tàu 37 Đông nè, ghe của Ba Bộ rồi, làm rất là hiệu quả ở dưới cái vùng Ca Trĩ, vùng Côn Sơn, Vũng Tàu. Thì cái vùng Côn Sơn, Vũng Tàu á, thì là cái vùng mà theo mình nghĩ là chắc là cái vùng mà khai thác chính của mấy anh em tàu cá Bình Định luôn. Bởi vì ở dưới cái vùng đó là mấy anh làm cái lượng tiền nó rất là khủng. Còn hết cái mùa cá chỉ, ví dụ như bây giờ bước qua tháng 3, tháng 4 nè, mấy anh em lên tới cái vùng Phan Thiết, vùng Giàn Khon, cái vùng Bố Khám, hoặc cái vùng quanh quanh đảo Phú Quý, mấy anh khai thác á, khai thác chung với cái đòn lưới quay ở bên mình, cho nên là sẽ bắt gặp được mấy ảnh và quay lại clip cho anh em xem. Còn clip mình đang thực hiện đây thì quay ở dưới đảo Phú Quý, tại khu vực vùng Bố Khám. Thì tại khu vực này nếu như mà đi về trong cảng Cà Ná thì chúng ta chạy khoảng tầm 7-80 hải lý. Nói chung là nếu mà ban đêm mà anh em đánh bắt xong, anh em lấy cá khoảng tầm 5-6 giờ sáng thì chúng ta chạy vô bờ phải tầm 5-6 giờ chiều. 5-6 giờ chiều anh em đi cái lượng ga cũng gọi là cũng khá là cao rồi. Nói chung mà cái đường chạy tại cái vùng khai thác mà cái video mình đang quay á, thì chạy vô bờ nó khoảng tầm 7-80 hải lý. Tuy nhiên thì cũng tùy theo cái tốc độ chạy của anh em và cùng với là cái lượng cá mà anh em chở nữa. Nhiều khi anh em chở khẩm thì anh em sẽ chạy với cái tốc độ nó chậm hơn. Nhiều khi chúng ta chạy ở cái đoạn đường xa, chúng ta gặp những cái vùng mà nước nó hơi chảy á, thì chúng ta sẽ chạy với tốc độ nó lại chậm thêm nữa. Hoặc là chúng ta chạy vô bờ lên tới cái vùng trên đảo, từ ở dưới cái vùng mà Bố Khám, dưới Bố Khám Vài Khơi của Bố Khám, anh em chạy lên tới đảo thì có thể là nó nhẹ nước hơn. Nhưng mà khi anh em lên tới cái vùng trên đảo, cái vùng mà giáp biên, vùng 00 anh em đi về Cà Ná, nhiều khi chúng ta gặp nồm nam nó ra, nó phủ trùm mũi luôn, thì anh em chạy cái khoảng thời gian nó lâu hơn thì cũng gọi là bình thường ha. Tuy nhiên cái khoảng thời gian mà mình dao động thì chúng ta chạy khoảng tầm 9-10 tiếng rồi tới bờ. Thì so với cái nghề thu mua khơi thì chúng ta chạy 9-10 tiếng thì cũng tương đối gọi là xa chứ còn chưa gọi là quá xa ha. Đây mình quay hẳn luôn tàu cá ghe thu mua của 37 Đông. Chiếc này thì cũng gọi là dài, khoảng tầm hơn 16 m, 17 m đổ lại thôi, 16 m hơn thôi. Tuy nhiên thì mẫu tàu của ghe thu mua thì của 37 Đông thì nó cũng không có đặc trưng cho lắm. Ghe rất là len và cái đường phả nó cũng không hẳn là đẹp. Nhưng mà quay luôn một cặp ghe hẳn cả lưới quay và cả ghe thu mua luôn cho anh em mình xem.
Thì cái đòn lưới Bình Định mà những cái đội mạnh mạnh như 37 Đông rồi thì mấy anh đi khai thác ở những cái vùng khơi xe lắm, mãn cái mùa cá chỉ lên tới cái vùng khai thác chung với cái đòn lưới ở bên mình, đòn lưới ở tỉnh bên mình và đòn lưới của anh em Ninh Thuận. Tuy nhiên cái đòn lưới của Bình Định thì mấy anh chuyên hay canh những cái vùng cá điểm, mấy anh khai thác rất là khơi và rất là xa. Như vừa rồi đây có một cái vùng khai thác anh em phải đi xuống tới vùng 8, cận kề vùng 8 là xuống tới nửa biên 9, bắt đầu tới biên 8, gần tới biên giáp ranh với biên 8. Thì so với cái nghề lưới quay mà đi xuống tới đó cũng gọi là xa anh em, bởi vì xuống sâu hơn nữa là nó tới cái khu vực vùng dưới thì nước nó rất là cạn, vùng dưới nữa thì nó rất là cạn, xuống dưới hơn thì nước nó rất là cạn. Còn cái đòn lưới quay bên mình là cái đòn mà chuyên làm nghề lưới khơi, cho nên là vô trong những cái khu vực cạn như khu vực trong giàn khoan rồi thì làm nó cũng hơi khó tí xíu. Thì mẫu tàu cá 37 Đông Bình quay và bình luận một tí xíu, một vài điều cho anh em mình xem. Tuy nhiên trong quá trình qua xem video thì anh em có những cái đóng góp, những cái ý kiến gì thêm về mẫu tàu cá mà Bình đang quay thì anh em sẽ bình luận ở dưới cái phần mô tả phía bên dưới ha. Bây giờ là tháng 4 bước qua tháng 5 rồi ha, là cái thời điểm mà khai thác chính của cái nghề lưới quay. Thì sắp tới đây là cái đòn lưới quay của bên mình cũng khai thác chung với cái đòn lưới quay mà một số đội mạnh của anh em Bình Định. Thì lúc đó mình sẽ quay những cái cảnh đánh lưới, những cảnh lấy cá của anh em đội mạnh cho quý anh em mình xem.